Chào mừng Mí Bồ đến tham quan tiệm bánh ngọt của tôi. Sticker nè, cuốn hướng dẫn siêu dày luôn á. Bắt đầu lắc thôi. Tập 1 bắt đầu hoàn thiện rồi. Nhận được món quà như vậy thật xui quá. Rất là chi tiết luôn. Bánh mì da lò nè, dây chuyền, có thể bật đèn nữa. Tặng đứa bạn thân một cái bánh đi. Bạn cũng muốn ăn bánh chứ?